start crying. Xin chào các khán giả của Kỷ Nguyên Huyền Bí, rất vui vì được gặp lại các bạn. Như chúng ta đã biết, ở thời điểm hiện tại, Bill Gates và Jeff Bezos là hai trong số những người giàu nhất trên thế giới. Riêng với Jeff Bezos, nhà sáng lập và CEO của gã khổng lồ thương mại điện tử Amazon, ông đã là người đầu tiên và duy nhất trong thế kỷ 21 tích trữ được khối tài sản vượt quá con số 100 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, các bạn có từng tự hỏi, liệu trong quá khứ, nhân loại còn ai có thể sở hữu gia tài lớn hơn những tỷ phú trên không? Câu trả lời sẽ khiến bạn bất ngờ đấy, vì trong lịch sử đã từng xuất hiện những người giàu gấp nhiều lần Bill Gates và Jeff Bezos. Họ đã trở nên giàu có thông qua sự thừa kế, xâm lược hoặc tự xây dựng đế chế của riêng mình. Hãy cùng chúng mình đến với danh sách 10 người giàu nhất trong lịch sử nhân loại trong video này nhé! Số 10. Alan Rufus, tổng tài sản 155 tỷ USD. Alan Rufus là cháu trai của Hoàng đế William thuộc Vương quốc Anh. Ông cũng là nhân vật quan trọng tham gia cuộc viễn chinh chiếm đánh xứ Norman. Trong những năm trị vì, Alan Rufus sở hữu rất nhiều tài sản ở Rouen, thủ đô của Normandy, và trở thành lãnh chúa đầu tiên của Richmond. Năm 1066, Alan Rufus mua lại nhiều tài sản dọc theo Cambridgeshire, Suffolk và Norfolk tại Anh. Sau đó, ông tiếp tục trở thành bá tước xứ Richmond và xây dựng lâu đài tại nơi này. Với việc nắm giữ chức vụ quan trọng, toàn quyền sử dụng ngân quỹ trong tay cùng khả năng nhanh nhạy trong việc đầu tư, Alan Rufus đã sở hữu lượng đất đai khổng lồ trong suốt thời gian tại vị. Ông được biết đến là một trong những người giàu có và quyền lực nhất tại Anh thời bấy giờ. Số 9. Henry Ford, tổng tài sản 188 tỷ USD. Henry Ford sinh ngày 30 tháng 7 năm 1863 tại Dearborn, Michigan, nước Mỹ. Người được biết đến như một kỹ sư, một nhà sáng chế và là người sáng lập ra gã khổng lồ trong ngành ô tô thế giới Ford Motor. Ông không phải là người đã phát minh ra ô tô, nhưng luôn được xem là nhân vật quan trọng đã góp phần tạo ra một thế giới hiện đại. Người đã thay đổi các phương thức giao thông và vận tải, đem sản xuất dây chuyền lắp ráp vào ngành ô tô còn non trẻ. Henry Ford đã làm các nhà tư bản thời bấy giờ sửng sốt khi tăng lương ngày lên gấp đôi cho đa số công nhân vào năm 1914, 11 năm sau khi ông lập nên nhà máy ô tô đầu tiên của mình. Tuy nhiên, chính nhờ bước đi khôn ngoan này, đời sống của người dân đã được cải thiện, khả năng mua sắm của công nhân tăng lên và điều đó đã kích thích nhu cầu tiêu thụ, giúp cho đất nước thoát khỏi cuộc khủng hoảng kinh tế đang diễn ra trầm trọng. Với phương châm sản xuất ô tô cho mọi gia đình tại Mỹ, ông không chỉ cách mạng lại ngành công nghiệp sản xuất ở Hoa Kỳ mà còn có nhiều ảnh hưởng tới kinh tế và xã hội thế giới trong thế kỷ 20. Ông đã trở thành một trong những người giàu nhất thế giới khi tập đoàn lớn mạnh và ngày càng mở rộng. Henry Ford đã để lại hầu như toàn bộ tài sản của mình cho quỹ Ford, nhưng vẫn thu xếp để gia đình mình vĩnh viễn giữ được quyền quản lý tại công ty. Số 8. Mir Osman Ali Khan, tổng tài sản 230 tỷ USD. Osman Ali Khan là người cai trị cuối cùng của nhà nước Hyderabad ở Ấn Độ và Berar. Trong thời gian đó, ông được biết đến là một trong những người giàu nhất thế giới với tài sản trị giá khoảng 2 tỷ USD vào năm 1940 và đã tăng gấp nhiều lần trong thời điểm hiện tại. Ông cũng là người xây dựng Hyderabad House nằm ở thủ đô Delhi của Ấn Độ với mục đích để tổ chức các cuộc họp ngoại giao của chính phủ. Trong thế kỷ 19, Hyderabad là nơi xuất khẩu kim cương lớn nhất cho các nước trên thế giới và Osman Ali Khan trở nên giàu có nhờ tài sản thừa kế của gia đình. Người ta tin rằng bộ sưu tập vàng của ông tương đương hơn 100 triệu đô la Mỹ và các đồ trang sức được ước tính khoảng 400 triệu USD. Số 7. Jacob Fauré, tổng tài sản 277 tỷ USD. Jacob Fauré là một thương gia, một giám đốc ngân hàng và doanh nhân khai thác mỏ tại Đức. Ông được biết đến là một trong những công dân giàu nhất và có sức ảnh hưởng làm thay đổi lịch sử của đất nước ngay cả sau khi qua đời. Jacob Fauré sinh ra ở Augsburg trong một gia đình nổi tiếng kinh doanh. Ông phát triển sự nghiệp của mình bằng cách thành lập doanh nghiệp dệt may và nhập khẩu hàng hóa ở Venice, Italia. Khi Jacob bắt đầu kinh doanh độc quyền trong thị trường chung châu Âu, ông đã tích lũy được số tài sản khổng lồ. Lợi nhuận của ông chủ yếu đến từ việc khai thác mỏ và cung cấp các khoản vay cho nhà vua Hungary. Số 6. Người đàn ông thép Andrew Carnegie, tổng tài sản 372 tỷ USD. Andrew Carnegie sinh năm 1835 tại Scotland và trở thành nhà công nghiệp có ảnh hưởng lớn nhất nhờ bước đột phá trong ngành kinh doanh thép vào cuối thế kỷ 19. Ông sinh ra trong một gia đình nghèo, khởi đầu sự nghiệp với công việc điện báo vào những năm 1860. Carnegie từ từ thực hiện các cuộc đầu tư vào đường sắt, dầu mỏ, xây dựng, sau đó kiếm nhiều tiền hơn khi trở thành một nhân viên bán trái phiếu cho một doanh nghiệp Mỹ.
Nguồn tài sản của ông được tạo ra bằng cách xây dựng một đế chế thép Carnegie vào cuối những năm 1880, giúp ông trở thành nhà sản xuất thép đường sắt, gang và than cốc lớn nhất thế giới. Tới những năm 1890, công ty trở thành doanh nghiệp lớn nhất và lợi nhuận cao nhất trong ngành công nghiệp vào thời kỳ đó. Năm 1901, ông bán công ty cho JP Morgan với giá 480 triệu USD và dành phần đời còn lại cho các hoạt động xã hội. Carnegie đã dành một khoản tiền lớn để xây dựng hàng nghìn thư viện, trường học ở Hoa Kỳ, Anh Quốc, Canada và nhiều quốc gia khác. Số tài sản của ông cũng được sử dụng để cung cấp quỹ hưu trí cho cựu nhân viên khi họ về hưu. Andrew Carnegie là một trong những người cực kỳ nổi tiếng cả về mức độ giàu có và nhân cách của mình. Tỷ phú tự thân này luôn là câu chuyện truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ tại Mỹ và trên thế giới. Số 5. John Davidson Rockefeller, tổng tài sản 374 tỷ USD. John Davidson Rockefeller là một nhà công nghiệp và nhà từ thiện người Mỹ, người đồng sáng lập của công ty Standard Oil, công ty lớn nhất trong ngành dầu khí trong lịch sử. Cùng với một số người đương thời, ông đã cách mạng hóa ngành công nghiệp dầu mỏ và năng lượng. Rockefeller cũng được biết đến là một doanh nhân giàu có nhất nước Mỹ với giá trị tài sản ròng hơn 1 tỷ USD từ rất sớm. Ông không được sinh ra trong một gia đình giàu có, khởi nghiệp bằng việc buôn bán rau củ. Công việc kinh doanh phát triển khi nhu cầu về xăng và dầu hỏa đang tăng trưởng rất mạnh trên thị trường. Khi đó, công ty Standard Oil gần như đã có 90% thị trường tại Hoa Kỳ. Gia đình Rockefeller được biết với việc đầu tư rất lớn vào các dự án bất động sản trên toàn nước Mỹ trong thế kỷ 20. Với chính sách áp phe và sát nhập không từ thủ đoạn với các đối thủ cạnh tranh, người đàn ông này luôn được các đối thủ gọi với biệt danh máu lạnh hay bàn tay sắt. Với sự quyết đoán và kín tiếng trên thương trường đã giúp ông thâu tóm phần lớn thị phần tại Mỹ, châu Âu và một phần châu Á. Trước khi chính sách độc quyền được ra đời, cách làm của Rockefeller đã khiến những nhà cầm quyền vô cùng lo lắng, bởi họ cho rằng ông sẽ bành trướng thế lực và kiểm soát tại các quốc gia mà công ty khổng lồ này đang có mặt. Tuy nhiên, điều này đã không xảy ra. Ngay cả việc người ta cho rằng công ty Standard Oil sẽ thao túng và đẩy giá dầu lên cao cũng vậy, Rockefeller thậm chí đã bình ổn và hạ giá dầu xuống mức thấp nhất có thể. Sự nghiệp kinh doanh của người đàn ông này đã gây rất nhiều tranh cãi. Ông bị các nhà báo chuyên chống tham nhũng tấn công, công ty Standard Oil bị tòa án liên bang Mỹ buộc tội độc quyền và bị chia nhỏ vào năm 1911. Trong lịch sử nước Mỹ, chưa từng có một nhà công nghiệp nào vừa được kính nể, vừa khâm phục bởi khả năng làm giàu nhanh chóng, cũng vừa bị khiếp sợ bởi những tham vọng khôn cùng đến như vậy. Và người đó chính là John Davidson Rockefeller. Ông được mệnh danh là người giàu nhất trong những người giàu nhất. Rockefeller dành 40 năm cuối đời tập trung vào các hoạt động từ thiện liên quan chủ yếu đến giáo dục và sức khỏe cộng đồng. Ông đã dùng gần hết tài sản của mình cho các hoạt động này. Nổi tiếng là người rất giàu lòng nhân ái, ông luôn dành 10% số tiền kiếm được để làm từ thiện. Đến năm 1937, khi qua đời, vị tỷ phú này đã hiến tặng một khối lượng tiền khổng lồ và được coi là mạnh thường quân vĩ đại nhất trong lĩnh vực nghiên cứu, y tế và giáo dục. Số 4. Mansa Musa, tổng tài sản 400 tỷ USD. Mansa Musa hay Musa đệ nhất là hoàng đế của đế quốc giàu có Mali ở Tây Phi. Ông đã tích lũy được một khối lượng tài sản khổng lồ trị giá tới 400 tỷ USD. Musa đệ nhất lên nắm quyền vào năm 1312. Vào thời điểm đó, trong khi phần lớn các nước châu Âu đang vật lộn với đói nghèo và đối mặt với nguy cơ thiếu vàng bạc, thì các quốc gia ở châu Phi lại phát triển mạnh mẽ. Khi còn tại vị, Mansa Musa đã có công lớn trong việc mở rộng bờ cõi nước mình. Ông đã cho sáp nhập thành phố Timbuktu và thành lập chính quyền tại Gao. Ước tính vào thời của ông, Mali trải dài tới 3.218 km. Musa đã tích lũy tài sản của mình nhờ việc sản xuất muối và vàng cho hơn 50% nguồn cung trên thế giới. Tuy vậy, sự giàu có của ông chỉ được cả thế giới biết đến khi ông thực hiện cuộc hành hương dài hơn 6.000 km vào năm 1324 tới Thánh điện Mecca. Được biết, đây là một trong những chuyến đi xa xỉ nhất trong lịch sử, bao gồm 100 con lạc đà chuyên chở theo số vàng khổng lồ không thể ước tính, cùng với 500 nô lệ và mỗi người mang theo một cây vàng nặng khoảng 3 kg. Ông cũng vô cùng hào phóng với những người dân bên đường mỗi khi đi tới một thành phố. Chính chuyến đi xa xỉ này của Mansa Musa đã đưa tên tuổi của ông lên bản đồ. Năm 1375, tên của ông được đưa vào Catalan Atlas, một trong những tấm bản đồ thế giới quan trọng nhất châu Âu thời Trung Cổ. Số 3. Nathan Mayer Rothschild, tổng tài sản 450 tỷ USD. Nathan Mayer Rothschild
Người đã đặt nền móng quan trọng cho gia tộc Rothschild, là một người Do Thái có nguồn gốc từ Frankfurt, nước Đức. Ông đã tạo nên một đế chế tài chính, ngân hàng tại châu Âu bắt đầu từ cuối thế kỷ 18. Đế chế này thậm chí còn vượt qua những gia tộc làm ngành ngân hàng mạnh nhất mọi thời đại như Baring và Berenberg. Với việc cử 5 người con đi tới 5 trung tâm tài chính tại châu Âu, gia tộc này đã phát triển vô cùng nhanh chóng và mạnh mẽ. Trong thế kỷ 19, khi lên đến đỉnh cao danh vọng, người ta cho rằng gia đình Rothschild đã sở hữu một khối tài sản lớn nhất thế giới khi đó nói riêng và trong toàn bộ lịch sử thế giới hiện đại nói chung. Ngày nay, khối tài sản này đã giảm xuống cũng như đã bị chia nhỏ cho hàng trăm con cháu trong gia đình. Các doanh nghiệp của gia đình Rothschild có quy mô nhỏ hơn nhiều so với thế kỷ 19. Mặc dù họ kinh doanh ở rất nhiều lĩnh vực, bao gồm khai thác mỏ, ngân hàng, năng lượng, nông nghiệp, sản xuất rượu và các tổ chức từ thiện, mặc dù vậy, người ta vẫn không thể ước tính chính xác giá trị của khối tài sản khổng lồ mà gia tộc này đang nắm giữ. Số 2. Marcus Lizzie Granus, tổng tài sản 2.000 tỷ USD. Marcus Lizzie Granus là một chính trị gia và cũng là Tổng thống La Mã, người đóng một vai trò quan trọng trong việc xây dựng đế chế La Mã. Ông bắt đầu sự nghiệp với tư cách là một chỉ huy quân sự trong cuộc nội chiến. Granus đã kiếm được rất nhiều tiền nhờ tuân theo phong cách độc tài của Sulla thông qua giao dịch bất động sản đầu cơ, buôn bán nô lệ và sản xuất từ các mỏ bạc. Số 1. Augustus Caesar, tổng tài sản 4,6 nghìn tỷ USD. Caesar Augustus trở thành hoàng đế La Mã đầu tiên và cai trị đế quốc La Mã từ năm 27 cho đến năm 14 trước công nguyên và là người giàu nhất trong danh sách này. Ông đã tiếp quản đế chế sau khi người chú vĩ đại Junius Caesar của mình bị giết vào năm 44 trước công nguyên. Augustus được sinh ra trong một gia đình Octavia giàu có và Junius Caesar đặt tên ông theo tên con trai nuôi của mình với mong muốn kế thừa ngai vàng. Augustus Caesar đã biến Rome thành một trong những đế quốc vĩ đại nhất thế giới vào thời điểm đó. Ở đỉnh cao, đế quốc La Mã kiểm soát tới gần 6,5 triệu km vuông, tuy rằng những người kế tục đã từ bỏ phần lớn đất đai mà ông chiếm được. Với số lượng sản vật và tài nguyên khai thác được đều đứng tên thuộc về Caesar, không khó hiểu khi người đàn ông này đứng vị trí số 1 trong danh sách những người giàu nhất trong lịch sử thế giới. Video đến đây là hết rồi. Bạn ấn tượng với nhân vật nào nhất? Còn cái tên nào chưa xuất hiện trong danh sách trên không? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video lần sau.